Hi, Pink. Can you hear me? Hi, John. Yes, I can hear you. Yes, me too. Great. Xin chào cả nhà. ạ. Mình cùng chờ thêm một vài phút nữa này. Anh chị khác cũng người có thể cảm tưởng. Mọi người đã chuẩn bị sẵn những cái đồ nghề chiếc phần thực hành ở là cái tai nghe, tai nghe tốt nhất là tai nghe để mọi người có thể đảm bảo chất lượng âm thanh tốt nhất. Rồi có thể một cái chỗ ngồi êm ái để mọi người nằm xuống hoặc là tựa lưng ngồi cũng được. Bởi vì lúc nghe chuông xoay cũng là khoảng nửa tiếng thì mọi người rất là thư giãn và có thể vào thì mình cũng nếu được thì mời cả nhà mở camera để mình cũng dễ tương tác. Ở trong sau đó nghe chuông xoay thì có thể là mọi người tắt camera sau cũng được. Vậy, buổi hôm nay thì như cả nhà cũng biết là buổi cuối cùng kết thúc tuần lễ yoga, thì Hopkins cũng rất là chân thành gửi lời cảm ơn đến sự tham gia của tất cả các anh chị và của các giáo viên yoga, của các anh chị chuyên gia đã tham gia chia sẻ cùng với mọi người hướng dẫn yoga. Cũng dịp này là nó là một cái thể theo chương trình của Ấn Độ thì mình có cái chủ đề là yoga The community, white. là yoga cho sự hợp nhất, thì rất là ý nghĩa ở Việt Nam mặc dù mình làm quy mô nhỏ hơn, nhưng mà cái sự hợp nhất đây là mọi người bất kể ở phương pháp yoga hay thiền nào nhưng mà có cùng chung một cái động lực rất là đẹp đối với cộng đồng. Thế là mọi người ở các tổ chức khác nhau cùng kết hợp để làm chương trình này cùng với Heartfulness. Thì trước khi bắt đầu thì chắc là Hường có thể mời một anh chị chia sẻ cái cảm nhận sau khi kết thúc tuần lễ yoga đúng không? Có thể là những cái cảm nhận hoặc là những cái đọng lại đối với mọi người, những trải nghiệm với mọi người sau một tuần. Có những anh chị thì tham gia các buổi chia sẻ, có anh chị thì tham gia yoga và thiền tập. Không biết có anh chị nào muốn chia sẻ không? Xong rồi đó, sau đó mình sẽ cùng bắt đầu cái phần buổi cuối cùng ngày hôm nay. Cùng có thể mời chị Út Ti được không? Thấy chị Út Ti tuần vừa rồi tham gia rất là đầy đủ. Dạ, chào chị Hường, chào cả nhà. Thật ra thì cảm giác bây giờ rất là vui. Tại vì lần đầu tiên mình tham gia cái tuần lễ yoga này. À, mình có cái trải nghiệm rất là hay là có nhiều những cái bài yoga ờ, từ các giáo viên kinh nghiệm mà mình thấy rằng nó rất là hay cho việc mà áp dụng hàng ngày, cho dân dân phòng nè, cũng như là tối nay mình tham gia cái cái bài của thầy Lập mà hơi trễ, là cũng hay là cho cái siết cái cơ bụng. à, Sau đó thì lúc mấy ngày đầu thì là của cô Kim Anh. Nói chung là rất là hay, mình rất là cảm ơn chị Hường cũng như team Happiness đã support và để tạo ra một cái chương trình rất là hay như vậy trong tuần lễ yoga, mà hy vọng rằng cái này sẽ được lặp lại trong tương lai cũng gần, và cũng như hỗ trợ các bạn trong việc mà thiền
của nhóm Heartfulness, và cảm ơn cả nhà. Hy vọng là buổi tối nay có một buổi nghe chuông Tây Tạng thật là vui và relax. Hy vọng là mình cũng có thêm một trải nghiệm mới. Thật ra thì mình cũng có đang sử dụng cái chuông, thì hy vọng tối nay là sẽ có một cái trải nghiệm đặc biệt. Cảm ơn cả nhà. Dạ vâng, cảm ơn chia sẻ của chị Uti. Chia sẻ của chị Uti làm chắc tất cả mọi người đều có động lực tham gia và tổ chức lại thêm nhiều tuần lễ yoga nữa. Và thì bây giờ mình sẽ bắt đầu chương trình nhé cả nhà. Thì đầu tiên là mời cả nhà hãy chọn cho mình một cái tư thế ngồi thật là thoải mái, để sau đó mình có thể nghe chuông xoay và thậm chí có thể nằm nghỉ ngơi. Và điều quan trọng nhất là mọi người có sẵn tai nghe để chất lượng âm thanh được đảm bảo ạ. Và một điểm thứ ba nữa là mọi người vui lòng điều chỉnh âm thanh cho cái âm lượng nó phù hợp nhất với mình. Vì lát mà khi bạn Jorn và chị Lai chia sẻ rồi có âm của chuông xoay thì mọi người có thể thấy nó vừa mức để mình thư giãn, chứ không quá to hay là quá nhỏ. Thì mọi người có thể điều chỉnh âm thanh vừa phải ngay từ bây giờ. Lát mà khi bạn Jorn nói mà mọi người thấy vẫn cần điều chỉnh tiếp thì mọi người có thể chủ động tự điều chỉnh. Thì đấy là hai điểm quan trọng. Và đương nhiên là mọi người có thể tắt hết những cái thiết bị gây làm ồn cho mình, những cái thông báo tin nhắn gây làm ồn, để mình hoàn toàn tập trung và kết nối vào bên trong mình trong cái buổi ngày hôm nay. Thì bây giờ thì mình cùng bắt đầu. Mình xin mời anh Jorn và chị Lai. Thì chị Lai giúp hỗ trợ về phiên dịch và anh Jorn sẽ thiền thà Okay, we can start. Okay. Hi everyone. My name is Jorn and this is Lai. She will be translating today. I'm from Belgium originally, but I live in Vietnam already for about 9 years. Thì xin chào tất cả các bạn, đây là anh Jorn. Anh Jorn thì từ Bỉ, nhưng mà anh cũng đã sống ở Việt Nam được 9 năm rồi. Thì hôm nay anh rất là vui được tham gia cái chương trình tuần lễ yoga cùng với lại Heartfulness, và mình cũng rất vui. Mình tên là Lai và hôm nay sẽ là phiên dịch viên cho anh Jorn. And today I'm very happy to be invited again by Pink and on this International Yoga Week by Heartfulness. So thank you. Thì anh Jorn rất là vui mừng được tham gia cái tuần lễ yoga để đón chào cái ngày yoga quốc tế cùng với tất cả mọi người hôm nay và được tổ chức bởi Heartfulness. So today we will use sound bowls, the Himalayan sound bowls, as a relaxation and meditation therapy, you could say. Thì hôm nay thì mình sẽ có một cái sự trải nghiệm về tiếng chuông. Thì tiếng chuông này thì hôm nay sẽ giúp cho các bạn được cảm nhận một cái sự thư giãn, cũng đồng hành cùng với lại thiền. There's also many other therapies that sound bowls can be used for, like all kinds of pain. Could be back pain, phantom pain, but also insomnia, even Parkinson's disease. Sometimes even can be helpful for cancer as well. Anxiety, concentration, improving concentration, chronic migraine. Yeah? So all these kind of things and a few more, even also for pregnancy. Thì chuông xoay thì ngoài là cái việc là giúp cho mình thư giãn ra thì nó cũng được gọi là trị liệu, gọi là chuông xoay trị liệu. Ví dụ những người có vấn đề về sức khỏe như là có thể đau lưng, hoặc những cái trường hợp đau mãn tính, hoặc có những trường hợp là hen suyễn, mất tập trung, hoặc là những bệnh như là động kinh hoặc mất ngủ, thậm chí những người là bị trầm cảm, hoặc là những bệnh như là Parkinson, hoặc là thậm chí cả là những người bị ung thư cũng có thể sử dụng bằng tiếng chuông để được hỗ trợ để trị liệu ạ. There are many kinds of sound bowls. Different cultures have different versions. These sound bowls have been made in the Himalayas in the country of Nepal by a very good master, which has selected the really great materials,
It's also handmade, and they also have been made, some of them only by full moonlight or new moonlight. Thì chuông xoay thì nó có cũng rất là nhiều cái thể loại chuông xoay khác nhau. Như cái chuông xoay ở đây thì được làm thủ công bởi một vị thầy ở Nepal, và cái chuông xoay này thì nó cũng rất là đặc biệt. Ví dụ như có những cái chuông được làm từ những ngày trăng tròn, hoặc có những cái chuông làm vào những cái ngày trăng non, là tức từ cái năng lượng trăng tròn hoặc là trăng non. So the quality of the sound bowl and the sound, of course, depends on where the bowls are made, who made them, and then ultimately also who is playing the bowls. Thì cái quan trọng nhất của chuông xoay đó chính là sự rung động, và để được cái chất lượng của cái sự rung động này thì nó phụ thuộc vào cái năng lượng của cái nơi làm cái chuông, hoặc là cái người làm chuông, và thậm chí là cả cái người mà đánh cái tiếng chuông này, thì cái năng lượng này nó cũng sẽ là lan tỏa và nó tạo được cái sự rung động nhất định. A brilliant scientist who passed away, I think last century, his name was called Tesla. He once said that in order to understand the secrets of the universe, you have to think in terms of energy, frequency, and vibration. Thì một nhà khoa học lỗi lạc tên là Tesla, thì ông đã mất ở thập kỷ trước, thì cũng đã nói rằng nếu như là mình muốn khám phá cái bí mật của vũ trụ này, thì mọi người nên có cái suy nghĩ, đó là đầu tiên đó là cái tần số, và cái thứ hai đó chính là cái độ rung động, và cái thứ ba đó chính là năng lượng. So sound is frequency, frequency is vibration, and vibration is energy. Thì như mọi người thấy rằng cái âm thanh á, thì nó sẽ có mỗi cái tần số khác nhau, và từng cái tần số đó nó sẽ tạo ra cái độ rung động, và cái rung động đấy nó sẽ tạo ra, nó sẽ đưa nó hài hòa cái năng lượng của chính bản thân mình. Then Einstein said that everything in the universe is made of energy. Thì như là Einstein có nói rằng tất cả vạn vật trên vũ trụ đều được kết nối bởi năng lượng và được hình thành bởi năng lượng. And then more recently, a Japanese scientist, researcher, and artist, he made a research about the effect of sound on water. Thì gần đây mọi người cũng biết, đó là một nhà khoa học người Nhật tên là Masaru Emoto, thì cũng đã có những cái nghiên cứu, và cũng có ông là một nhà nghiên cứu, một nhà khoa học, và cũng là một người nghệ thuật, thì ông đã nghiên cứu sự ảnh hưởng của nước bởi âm thanh. So he actually discovered that water has memory. Và ông đã khám phá ra rằng thì cái nước thì nó có trí nhớ. And how he discovered that was by simply putting the same water, the same water that he got from the same place, he put it in different bottles, and then he actually expressed the positive sounds and the negative sounds. So he would say "I love you" every day to the water for maybe a few days, or "I hate you," or he would play beautiful classical or relaxing music, or very aggressive kind of music to the water bottles. And after that, he would take one drop of each bottle, and they would put it under a microscope, and they would also freeze it so it would start to form the crystals. And they discovered that the molecular structure and the shape of the crystals actually was different according to the positive and the negative vibration that they would give to the bottle, to the water. Thì cái cách mà ông đã nghiên cứu và thực nghiệm đó chính là lấy cùng một cái nguồn nước, sau đó ông bỏ vào các cái chai nước khác nhau, và với mỗi chai nước thì ông sẽ đưa những cái năng lượng khác nhau. Ví dụ những cái chai nước thì có thể ông nói những lời ngọt ngào yêu thương, ví dụ như I love you, hoặc có đưa những cái âm thanh du dương, rồi những âm thanh rất là êm ái hay. Và cũng những cái chai nước khác nhau thì ông lại đưa vào những cái lời nói rất là khiếm nhã, những cái lời nói rất là cay độc, như là tôi rất là ghét bạn, hoặc là những cái âm thanh rất là ghê tởn, hoặc là thậm chí là ông đưa cả những cái gọi là
gọi là cảm nhận được cái năng lượng kết nối vào nước nó khác nhau, thì sau đó ông sẽ đông lạnh, rồi ông sẽ lấy những cái giọt đó ra, ông để dưới cái kính hiển vi và nhìn thấy rằng những cái hình thể và những cái cấu trúc của nước nó hoàn toàn khác nhau. So for the positive vibrations, actually the crystal was mainly white with a bit of a bluish background mostly, but all different kinds of forms and shapes, but they were always balanced, symmetrical, and they were just beautiful shapes, like a crystal snowflake, maybe you've seen, or like these diamond kind of shapes. Now for the negative ones, they were sometimes black, brown, green, like mixed up, distorted. It was not a balanced shape. Thì sau đó thì ông cũng nhìn thấy rằng những cái mà nước nó có những cái năng lượng tích cực thì cái hình thể của nó rất là đẹp, nó giống như có cái ánh sáng, nó rất là sáng và trong xanh, thậm chí nhìn nó đẹp như là kim cương, và cái hình thể của nó rất là cân bằng. Còn đối với những cái nước mà nó nhận được cái năng lượng tiêu cực thì cái hình thể và cái cấu trúc của nó rất là xấu xí và nó không cân bằng, thậm chí cái màu sắc của nó rất là tối, màu vàng hoặc có thể là màu nâu, và nó không được hài hòa cùng với nhau. So what does that have to do with you? Yeah? The person who is receiving the vibration. Well, if you know that your body is made out of 70%, 60-70% of water, then you can now have a better idea of what the vibrations in your environment, what effect they have onto your body and your health. Thì từ cái nghiên cứu như vậy thì mình cũng thấy rằng trong cái cuộc sống ngày hôm nay, chúng ta sống trong những cái môi trường và cảm nhận rằng mọi thứ cái xung quanh, cái môi trường và những cái năng lượng như vậy nó ảnh hưởng tới cơ thể của mình như thế nào, bởi vì cơ thể chúng ta được hình thành tới 70% là nước. For example, if you live in the big city, there's all kinds of noises, maybe traffic noises, and usually that gives us a bit of stress. Whether if you go to the nature, the countryside, it's more quiet. There's wind through the trees, maybe a river nearby, and that's just much more peaceful. And you find that the energy in a city is much different than in the nature. Also, the energy that you can get from a person walking into the same room like you are, and that person has been either very angry recently or maybe he's depressed, so you can kind of feel something is not right, yeah, and that will have some effect, sometimes a lot or not so much, depending on you, but that can have an effect on you. Same thing goes for a happy person. When they come into the room, then they will, you'll start feeling already better for the day. Okay. Thì như chúng ta đã thấy đó là so sánh giữa cái môi trường sống ở đô thị hay là ở thiên nhiên ở vùng quê thì mình thấy có sự khác biệt về năng lượng. Ở các cái nơi đô thị thì luôn luôn ảnh hưởng bởi những cái tiếng ồn, bởi sự ô nhiễm, thì lúc đó làm cho cái năng lượng hay những cơ thể của mình rất là stress, là rất là căng thẳng. Còn đối với về vùng quê thì mình cảm thấy cái năng lượng thiên nhiên nó rất là hài hòa, mình có thể nghe tiếng nước, rồi tiếng gió, rồi tiếng chim, hoặc là với những cái năng lượng như vậy thì mình cảm thấy rất là bình an, rất là nhẹ nhàng. Hoặc đơn giản là mình khi gặp mọi người xung quanh hàng ngày thì mình cũng cảm thấy được những cái năng lượng của mỗi người khác nhau. Có những người có những cái năng lượng rất là tích cực, những cái năng lượng rất là vui vẻ, hạnh phúc, thì cái năng lượng ấy nó cũng lan tỏa cho chính bản thân mình. Còn nếu mình gặp những cái người mà có cái năng lượng tiêu cực, hoặc là người ta hay nổi giận, người ta hay tức giận, thì những cái năng lượng tiêu cực đó somehow nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái cơ thể, tức là về cái tâm trí hay là về mặt cảm xúc của mình. And most important of all is not only the environment, but also what you are thinking with your own mind. Are those positive vibrations, thoughts and vibrations? They're kind of the same, or are they more negative? Yeah? So when we practice meditation, we become more aware of what is going on in the mind. So it's important
just to feel good, but it's also important for your health because it will actually change your your molecular structure, you could say, in the body. Thì cũng tương tự như vậy, chúng ta thấy rằng là cái tâm trí của mình á, nó có rất là nhiều cái suy nghĩ tiêu cực và suy nghĩ tích cực. Thì khi mà mình nhìn nhận ra được cái vấn đề là cái năng lượng và cái sự rung động nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ trên cái cấu trúc cơ thể của mình, thì lúc đó thiền nó sẽ giúp cho mình được cảm nhận, quan sát, và lúc đó mình sẽ tạo được cái năng lượng nó nhẹ nhàng, hoặc cái năng lượng nó an yên hơn. Thì từ những như vậy rồi thì mình sẽ giúp cho tái cấu trúc cơ thể của mình từ cái việc thiền, hay là cái tâm trí của mình nó nhẹ nhàng lắng động, thì cũng như là gọi là giúp chữa lành những cái phần trong cơ thể của mình nó đang bị ảnh hưởng bởi những cái môi trường hay là những cái năng lượng tiêu cực. So, sound bowls, that's what we are here for. These sounds are very, very pure kind of sound. Yeah, I mentioned before the materials are actually very pure. They're gold, silver, copper, lead, zinc. There's about five to seven different metals. So there's a purity in that, but also the fact that they are handmade with lots of care. And as I mentioned, some bowls are made with the light of the moon. So yeah, that plays a very big role in the kind of sound that they have, and which will give you that really nice relaxing vibration. Thì cái như anh John chia sẻ lúc đầu á, thì chuông xoay nó được làm hoàn toàn bằng thủ công, và cái kỹ thuật mà làm chuông xoay nó cũng cần rất là tỉ mỉ, giống như là sử dụng những cái năng lượng của ánh trăng để làm nó. Thì với ngay cả những cái nguyên tố để làm nên nó, như có thể là vàng, bạc, đồng, nó có làm từ 5 tới 7 nguyên tố khác nhau, thì nó tạo cho cái âm thanh nó rất là trong trẻo, và cái âm thanh đó nó cũng là cái năng lượng của nó rất là đặc biệt. Thì như buổi hôm nay thì cũng giúp cho mọi người là có một cái sự trải nghiệm và tận hưởng bởi cái tiếng chuông Tây Tạng này. So today is a little bit different than usual. As we all know, we are in lockdown, and now today is an online session. Normally, the sound is much more effective when you are actually lying in between the sound bowls and you can feel the vibration. So today you will also somehow feel, definitely will relax you, but it will be mainly because you are listening. And so the vibration of the bowls in today is missing a little bit, but I still hope, I still think it will be very relaxing for you. Thì như chúng ta có biết là hôm nay là mình làm một cái buổi trực tuyến, thì khi mà trong cái thời điểm lockdown thì cái cảm nhận có sự khác biệt giữa cái âm thanh mà trải nghiệm qua trực tuyến và bình thường thì là mình sẽ làm trực tiếp, thì là tức là mọi người sẽ nằm dài trên cái thảm như thế này, và cái chuông nó sẽ là đặt sân xung quanh của mình. Thì dù gì đi chăng nữa thì khi mình cảm nhận nghe mình vẫn thư giãn, nhưng mà mình không, trên cơ thể mình không cảm nhận được hết cái độ rung động. Còn nếu mà trực tiếp mà có cái chuông xoay xung quanh người của mình thì cái độ rung động đó nó sẽ tương tác rất là sâu vào trong đến tầng tế bào của cơ thể. Thì đó là sự khác biệt, nhưng mà cũng rất là hy vọng là mọi người ngày hôm nay có một cái sự trải nghiệm bằng nghe âm thanh và mình thư giãn sâu. So as a last note, just to give you an idea of the effect, yeah. So when you go to a normal massage, which is a physical massage where people, where they kind of touch you and physical, sound bowl relaxation is like a massage with sound, and instead of just touching a few parts in your body, actually the vibration goes through the whole, every single cell of your body. Thì ví dụ như bình thường mình hay đi massage ở các spa chẳng hạn, thì khi mà massage như vậy thì mình chỉ cảm nhận được trên cái cơ thể vật lý thôi. Thì cái chuông xoay ở đây, cái tiếng chuông nó cũng được ví như là một cái sự massage. Nhưng cái sự massage này có một cái sự đặc biệt là cái tần số rung động của âm thanh nó sẽ tương tác vào cơ thể, không những là vào cơ thể vật chất mà vật lý, mà nó còn đi vào cái tầng sâu của cái
cảm xúc và tâm thức của mình, là tức là nó đi sâu vào đến tầng tế bào. Okay, so that was all for the introduction. So I think we can now get ready for. We'll start with a short meditation, which Lai will do, a heartfulness meditation. She will guide that. Then I will start with the sound bowls, and after that we'll actually just leave it at that. If you have any questions afterwards, you can maybe write to Pink or me on the chat, or maybe afterwards, because we're gonna just close it off after we're all very relaxed. Yeah, so then we want to continue the relaxation without having to wake up and start talking too much. Yeah, so we continue in the relaxation. Thì bây giờ là tiếp theo thì mình sẽ thực hành thiền ngắn, rồi sau đó là mình sẽ cảm nhận cái tiếng chuông, và sau đó thì mình cứ giữ cái cảm nhận là thư giãn, không cần phải nói chuyện sau đó. Thành ra là bây giờ nếu mà mọi người có câu hỏi gì thì có thể là đặt câu hỏi trong group, thì Hường sẽ lưu lại cái thông tin, có thể là gửi sau đó cho mọi người, và còn lại thì mọi người sẽ sẵn sàng để trải nghiệm cái buổi chuông xoay ngày hôm nay. Okay, so we Okay. start with you. Yeah. Yeah. Pink, Hương. Maybe Yeah. get Anyone have the question like one day now or later? later. Yeah. So because there are some just two questions, we can handle it very quickly. Okay. One Okay. question is that should we lie down or just sit and relax? It's very much up to you. So if you normally, like I mentioned, people would lie down when I do a session with person. So, but it's up to you. You can sit in a comfortable chair if you prefer. Just make yourself very comfortable and make sure that there's no noise in the. Yep. Yep. Ok, thì anh John có nói rằng là bình thường á, tức là trong một cái section chuông xoay á, thì là mọi người sẽ nằm và cảm nhận cái tiếng chuông này. Nhưng mà ngày hôm nay thì do là buổi trực tuyến nên là mình nghe và thư giãn, nên mọi người có thể chọn cái tư thế sao để cho mình thoải mái nhất. Có thể là ngồi hoặc có thể nằm dài cũng được. Nên là tùy mọi người chọn cái tư thế cho mình. And the last question is that how often should we practice with the sound bowl? Yes, that's a good question. Khi nào thì mình nên luyện tập nghe với sau về tiếng chuông xoay, thì vào thời gian như nào, thường xuyên ra sao? And also, if possibly, you can broaden the answer to how can we effectively listen to the sound bowl as well? Yeah, including Okay. the time. Yeah. Yes, thank you. Well, you don't have to do anything to effectively listen. It's really just like you don't have to make any effort. It's like a meditation. The less effort you make, then the more deeper you will relax. Yeah. If you think, oh, I need to stop thinking or something, you will try to make too much effort. I think most of you are familiar with meditation. So just see it like a meditation. You don't have to make any effort. Yeah? So that's the best way to listen to the sound bowl. Then the other question. Đây này. Thì anh John có chia sẻ rằng để cho cái trải nghiệm chuông xoay được trọn vẹn nhất thì mọi người hãy cảm nhận nó như là một cái thiền chẳng hạn. Thiền là gì? Tức là mình cũng thư giãn và không nỗ lực. Mình càng không nỗ lực bao nhiêu thì lúc đó cái trải nghiệm nó càng sâu bấy nhiêu, và làm sao mà để cơ thể mình được thư giãn nhất. And for the how many times you need to practice or listen, you could say that it depends on what you want to do. But a daily 10-20 minute session for just relaxing. Sometimes I just use it. I put one on my chest and
I ring in the morning, just to have, like a 10-minute meditation, 15-minute meditation in the beginning of the day. That's a very nice thing to do. Then if you would have a person, let's say somebody has a sleep disorder, so then, and for most other disorders as well, like Parkinson, perhaps, um, every 2 days. Yeah. So for depending on the condition, depending on the effect that the person has. So, but usually it would be starting with 1 week, where you do every 2 days, one session, and then you talk to the person, and we'll see how the person is feeling, how is the sleep improving, or in the case of Parkinson, if there's already any difference. Yeah. So we continue the until the problem is solved. Yeah. Thì anh Don có chia sẻ rằng bình thường ví dụ như chuông xoay mình chỉ để với mục đích là thư giãn, cũng giống như thiền thì mình có thể nghe cái chuông khoảng 5, 10, 15 phút hàng ngày. Ví dụ như anh Jorn chẳng hạn thì hàng ngày anh sẽ để cái chuông trên ngực và anh cũng tự anh đánh để cảm nhận cái âm thanh đó để với mục đích là thư giãn. Nhưng mà đối với những người mà mang tính chất là trị liệu, ví dụ như có những cái vấn đề về mất ngủ hoặc là những cái bệnh về Parkinson, bị rung thân thay chẳng hạn, thì cái lộ trình điều trị thì là thứ nhất nó còn phụ thuộc vào cái cơ địa của từng người và cái phụ thuộc vào cái mức độ bệnh tình của người đó nữa. Thông thường thì có thể họ sẽ thực hiện là tuần đầu thì có thể họ thực hiện hàng tuần, và sau đó thì họ có thể thực hiện là 2 ngày một lần, và sau một thấy cảm nhận là cái độ phục hồi thể của người đó như thế nào và sự thuyên giảm ra sao, thì lúc đó mình sẽ điều chỉnh cân bằng cho nó phù hợp. Và thường những cái mà chuông xoay trị liệu á thì mình không có sử dụng là nghe như thế này, thì bắt buộc là hầu như phải cái chuông hầu như tiếp cận xung quanh người, để lúc đó cái độ rung động của âm thanh nó mới đi sâu được vào tầng sâu của tế bào và nó mới giúp chữa lành được các cái cơ quan bộ phận của mình có vấn đề. Yeah. So hope that answers all the questions. If there's anything else. Cảm ơn Jorn với chị Lai. Thì mình không có câu hỏi nữa, thì chỉ có một điểm bổ sung với mọi người là giống như anh Jorn chia sẻ, mọi người có thể nghe chuông xoay ở một số thời điểm phù hợp như vậy. Và vì là thực hiện chương trình trực tuyến nên mọi người có thể lên Heartfulness Việt Nam Facebook để mọi người được nghe lại các cái phần chuông xoay này trong những cái buổi hàng ngày mọi người của hàng ngày. Thì vì là online nên là nó rất là tiện lợi như vậy. Và bây giờ thì anh Jorn sẽ bắt đầu cái phần thực hiện chuông xoay, và mời mọi người hãy chọn cho mình cái tư thế thoải mái, vẫn giữ tai phone, giữ tai nghe và tắt bớt các cái đèn nếu mà nó đang chói quá để mọi người thư giãn nhất ạ. Và sau cái phần của anh Jorn thì mọi người có thể cứ nhẹ nhàng thư giãn tiếp hoặc là ngủ tùy mọi người, và mình sẽ nhẹ nhàng chào tạm biệt nhau, thì không có phần hỏi đáp hay chia sẻ sau đó nữa. Rồi thì trước tiên mà vào cái section chuông xoay á, thì là cũng để tâm trí rồi và lắng nghe mình đi vào cái hành trình bên trong cơ thể, thì mời mọi người nhẹ nhàng chọn cái tư thế ngồi thoải mái nhất, hoặc có thể là nằm, để mình có thể thực hành thiền ngắn trong khoảng 5 phút. Bình thường thiền á, thì mình không có nằm, nhưng mà ngày hôm nay là có cái chương trình chuông xoay nên là thành ra là mình có thể nằm, và sau đó là mình sẽ thư giãn hoàn toàn. Thì chào mừng tất cả mọi người tới cái buổi thiền nhóm Heartfulness. Thì mình hãy tham gia buổi thiền với một tâm thái cởi mở để làm tươi mới cái trải nghiệm của mình. Thiền Heartfulness được hỗ trợ bởi một năng lượng rất là tinh tế, được gọi là Pranahuti hay còn gọi là dòng truyền. Mời mọi người ngồi ở tư thái thư giãn. Hít vào một hơi thật sâu và chậm. Cảm nhận niềm hạnh phúc đi vào bên trong, và từ từ thở ra thư thái. Cảm nhận niềm hạnh phúc ấy được lan tỏa cho chính bản thân mình và cho những người xung quanh. Ngồi lưng thẳng nhưng không cứng nhắc, hoặc nằm một cách thoải mái. Nếu trong quá trình thiền
hoặc nghe chuông xoay mà cảm thấy không thoải mái, thì mình hãy thật sự nhẹ nhàng để có thể chuyển đổi tư thế. Bây giờ hãy tưởng tượng rằng có một nguồn năng lượng chữa lành của đất mẹ đi vào cơ thể của mình qua các ngón chân và từ từ di chuyển lên trên các phần cơ thể và thư giãn chúng hoàn toàn. Cảm nhận sự thư giãn từ các ngón chân lên tới đỉnh đầu. Cảm nhận âm thanh, cảm nhận không gian xung quanh mình và cảm nhận nguồn năng lượng ấy. Bây giờ hãy hướng sự chú ý về vùng trái tim và thư giãn hoàn toàn ở đó. Hãy cảm nhận có nguồn ánh sáng thiêng liêng hiện diện trong trái tim bạn và cuốn hút bạn vào bên trong. Hãy nhẹ nhàng thư giãn với cảm nhận ấy và hãy coi nó như là một gợi ý. Nếu cảm thấy nhận thức của mình đang chạy theo những dòng suy nghĩ khác, đừng chống lại chúng và cũng đừng theo đuổi chúng. Hãy coi chúng như những đám mây bay qua bầu trời và nhẹ nhàng nhắc nhở bản thân mình rằng bạn thấy một ánh sáng thiêng liêng trong trái tim. Hãy cởi mở và tiếp nhận nguồn năng lượng ấy đang chảy trong bạn.
Slowly and gently become aware of your surroundings. Hãy từ từ nhẹ nhàng cảm nhận cái môi trường xung quanh bạn. Become aware of your body. Nhẹ nhàng cảm nhận cơ thể của mình. Come back to this space. Và từ từ trở lại với không gian này. And slowly and gently, you can start moving your fingers. Và từ từ nhẹ nhàng mình có thể di chuyển nhẹ những cái ngón tay, chân. Moving your toes. Di chuyển ngón chân. And whenever you're ready, you can slowly roll to the right side. Và khi bạn đã sẵn sàng, hãy nhẹ nhàng chuyển người qua bên phải. And slowly and gently, with the help of your left hand, you can push yourself up. Và từ từ nhẹ nhàng sử dụng lực tay trái và đẩy người ngồi dậy. Keeping your eyes closed. Và tiếp tục giữ mắt nhắm. And take a long deep breath in. Nhẹ nhàng hít vào một hơi thật sâu và chậm. And breathe out. Và từ từ thở ra chậm rãi. And whenever you feel ready, taking your own time, you may open your eyes. Khi bạn đã thực sự sẵn sàng, hãy từ từ nhẹ nhàng mở mắt ra. You may still feel some sensations in the body, some relaxation, so stay with that. Nếu ai mình cảm thấy muốn đắm mình trong với cái cảm nhận và sự thư giãn, thì hãy tận hưởng cái cảm giác đó, không cần phải mở mắt. I thank you all for joining the session today. Cảm ơn tất cả mọi người đã tham gia cái buổi chuông xoay ngày hôm nay. And I wish you a very, very good sleep tonight. Và hy vọng rằng mọi người có một cái giấc ngủ thật ngon vào buổi tối đêm nay. And maybe until next time. Và có thể giữ được cái cảm nhận tận hưởng này vào lần tới. Namaste. Namaste everyone. And good night. Và chúc tất cả mọi người ngủ ngon.